quay trở lại với channel của mình Mỡ Mỡ. Và hôm nay thì mình sẽ làm về một chủ đề mà có lẽ là có rất là nhiều bạn hỏi rồi. Đấy là làm thế nào mà mình có thể giảm được 26 cân. Đấy là cả một quá trình đấy các bạn ạ. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình Mỡ Mỡ. Và hôm nay thì mình muốn làm một cái vlog để chia sẻ với các bạn về quá trình giảm cân của mình. Và nếu như mà bạn nào đã theo dõi YouTube của mình ấy thì cũng biết rằng là mình luôn áp lực về cái cân nặng của mình. Và ngay từ bé thì mình đã luôn có một cái thân hình rất là mũm mĩm này, mập mạp này. So với những người bạn cùng tuổi của mình ấy thì trông mình khá là to. Và trông mình nói chính xác hơn thì như là một người khổng lồ khi mà đi cạnh chúng nó ấy. Vào những cái ngày tháng hồi xưa ấy thì mình ăn uống khá là vô tội vạ. Mình ăn uống bừa bãi lắm. Thật sự thì mình chẳng bao giờ biết từ chối những cái lời mời về ăn uống cả. Ai mời gì mình cũng ăn. Mình có thể ăn bất kỳ mọi thứ. Nếu mà để tìm ra một thứ mà mình không thể ăn được ấy thì thực sự rất là khó luôn. Đấy là lý do mà vì sao khi mới lên đến lớp 2 thì mình đã nặng 40 cân. Và khi mà mình lên đến lớp 6 thì mình nặng tầm 60 cân. Và đỉnh điểm là khi mà mình học lớp 8 thì mình nặng 78 cân. Và thật ra ấy là hồi đấy có rất là nhiều người dành những cái lời miệt thị không hay dành cho mình là eo ơi xấu thế, eo ơi béo thế, tại sao có thể xấu đến như thế được nhỉ? Và mình tự đặt ra những câu hỏi trong đầu mình thôi. Thế hóa ra xấu là một cái tội à? Mình đâu có xứng đáng nhận những cái lời miệt thị như thế đâu đúng không? Và mình quyết tâm rằng là mình sẽ phải thay đổi. Mình thay đổi không phải là để người ta nghĩ gì về mình, mà mình muốn thay đổi vì mình thôi. Mình muốn trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình. Và cái cô gái 15 tuổi ngày ấy thì bắt đầu đã biết quan tâm đến ngoại hình của mình hơn. Mình đã bắt đầu biết lên mạng này, tìm tòi về những cái phương pháp giảm cân khác nhau, về những cái bài tập này, về những đồ ăn healthy này. Và mình bắt đầu luyện cho mình một cái lối sống lành mạnh. Cân nặng hiện tại của mình bây giờ là 52 cân. Và so với thời điểm mà mình nặng nhất thì là 78 cân. Tổng cộng là mình đã giảm được 26 cân tất cả. Và sau đây thì mình muốn làm một cái vlog ngắn để chia sẻ cho các bạn về 26 tips mà mình đã áp dụng thành công lên bản thân mình này. Mình chỉ muốn nói rằng là mình không phải là một chuyên gia dinh dưỡng hay là không phải là một vận động viên thể hình gì cả. Mà đây chỉ là những tips mà mình đã áp dụng thành công lên bản thân mình. Và mình chỉ muốn mang đến để chia sẻ với tất cả mọi người thôi. Chỉ mang tính chất tham khảo thôi nhá. Bây giờ thì mình cũng bắt đầu nhá. Ok, và điều đầu tiên mà các bạn cần phải làm đó chính là đầu tư một cái cân. Thì tại sao mà các bạn lại phải mua một cái cân? Hồi xưa thì mình luôn có cái suy nghĩ rằng là mình không muốn biết cân nặng của chính bản thân mình. Bởi vì là Khi mà mình bước lên cân, nhìn thấy cái cân nặng ấy, mình sẽ kiểu bị sốc ấy. Và thực sự mình rất là buồn. nhưng mà mình phải vượt qua được chính cái nỗi sợ của bản thân mình thì mình mới có thể giảm cân được thành công chứ đúng không? Thì các bạn cần phải mua một cái cân này. Cân cái cân nặng ấy, đặt nó là một cái cột mốc đầu tiên. Và sau đấy chúng mình sẽ bắt đầu từ từ giảm cân. Và khi mà mình giảm đến một cái cân nặng nhất định rồi này, so sánh nó với cái cột mốc ban đầu, mình sẽ ghi chép lại là xem là mình đã giảm được bao nhiêu cân rồi. Thì cái tips của mình đó là mình mua một cái cân và mình để nó ở đầu giường. Mỗi sáng mỗi khi thức dậy thì mình sẽ cân khi mà cái bụng mình còn trống ấy. Và tốt nhất là các bạn không nên mặc gì, bởi vì đấy mới thực sự là cân nặng thật của mình. Và mình sẽ có một cái quyển sổ nhỏ để ghi chép lại mỗi một lần mình cân, xem là mình tăng hay giảm. Và từ đó thì mình có thể điều chỉnh lại cái chế độ ăn uống của mình sao cho phù hợp và an toàn nhất có thể nhé. Điều thứ hai mà các bạn cần phải làm đó chính là xác định mục tiêu và động lực của các bạn. Nhiều người bạn của mình thường nói với mình rằng là mình phải giảm cân bởi vì chính bản thân mình, vì mình muốn tốt hơn, chứ không phải là bởi vì người mình thích hay là bởi vì cô A, cô B nói rằng là mày phải giảm cân đi nhá, béo quá rồi đấy. Nhưng mà các bạn thử nghĩ mà xem, sự thật ấy, các bạn chỉ có thể giảm cân khi mà có một cái tác động gì đấy tác động đến bạn thật mạnh. Ví dụ như là về mặt tâm lý này, sức khỏe này, hay là vì một chuyện gì đấy xảy ra trong quá khứ. Ví dụ nhá, có thể là các bạn muốn giảm cân
để trả thù lại cái thằng người yêu cũ hồi xưa dám chia tay mình chỉ vì cân nặng của mình. Hoặc các bạn có thể giảm cân để giành lấy cái cơ hội mà đáng nhẽ ra nó phải là của bạn, nhưng lại bị người khác cướp mất chỉ vì là mình xấu xí hơn, mình béo hơn. Vậy thì hãy tìm ra một lý do của các bạn, một cái lý do của riêng bản thân mình thôi, và bắt đầu với cái cuộc hành trình giảm cân này nhé. Điều thứ 3 mà các bạn cần phải làm đó chính là học nấu ăn ở nhà và bớt ăn ở bên ngoài hơn. Mình biết là nói đến đây thì có nhiều bạn lười sẽ rất là nản đúng không? Bởi vì là ăn ở ngoài thì vừa nhanh vừa tiện này, tại sao lại phải về nhà rồi mua đồ ăn các thứ nấu như thế, rất là mất thời gian và tốn tiền đúng không? Nhưng mà các bạn tin mình đi, nấu ăn không khó đến như thế đâu, nhất là khi các bạn nấu ăn healthy nữa. Bởi vì là khi nấu ăn healthy thì mình không cần phải chế biến nhiều, cũng không cần phải cho thêm nhiều gia vị. Ví dụ như khi các bạn ăn rau ấy thì các bạn chỉ cần luộc thôi hoặc là hấp thôi, chứ các bạn đừng có xào dầu mỡ linh tinh nhiều. Tuy nhiên thì có một lưu ý cho các bạn, đó là khi mà các bạn nấu ăn ở nhà thì chúng mình nên dùng càng ít gia vị càng tốt. 2 cái gia vị mà mình dùng nhiều nhất thì là muối và tiêu. Ngoài ra thì mình không sử dụng thêm gia vị gì cả. Tuy nhiên, khi các bạn sử dụng muối mình cũng lưu ý là chọn ít thôi nhá. Bởi vì ăn nhiều muối thì nó sẽ bị tích nước, làm cho cơ thể phù nề. Và nhiều khi ấy, cân nặng của mình thì vẫn thế thôi, nhưng mà bởi Vì mình ăn mặn nhiều quá, đâm ra là trông người mình nó kiểu bị phù lên, trông nó béo, rồi mặt mũi sưng hết cả lên. Điều thứ 4 mà các bạn cần phải làm đó chính là không nên ăn cố. Tại sao mình lại nói như thế? Bởi vì thường những người béo thì người ta thường có những cái dạ dày rất là to, và ngược lại thì những người gầy thì thường có những cái dạ dày rất là nhỏ. Chính vì vậy, để mà giảm cân được thì các bạn phải làm cho cái dạ dày của mình nó dần dần thu nhỏ lại. Điều mà bây giờ các bạn cần phải làm đó chính là mỗi ngày mình ăn ít đi một chút thôi. Ví dụ như là hôm trước mình ăn 3 bát cơm thì hôm nay mình ăn 2 bát rưỡi, rồi ngày mai mình ăn 2 bát. Chẳng hạn như vậy thì dần dần cái dạ dày của bạn nó cũng sẽ được thu nhỏ lại. Và một cái tips của mình ấy, đó là khi mà mình ăn đến một cái mức mà cái bụng mình nó lưng rồi thì mình sẽ dừng lại ở đấy, và mình sẽ chỉ uống thêm một cốc nước hoặc là tráng miệng bằng một miếng hoa quả thôi. Vậy là xong, chứ mình sẽ không ăn cố thêm một bát cơm hay là một bát canh to sụ ra. Bởi vì là khi mà mình ăn xong cái đấy thì cái bụng của mình nó sẽ trương phình ra và mình bắt đầu cảm thấy rất là tệ bản thân mình, và bắt đầu mình sẽ lại suy nghĩ rằng là ước gì mình đã không ăn thêm cái bát cơm đấy thì có phải bây giờ mình không khổ như thế này không. các bạn cần phải làm đó chính là vứt hết đồ ăn vặt đi. Ý mình ở đây ấy, không phải là vứt hết những cái đồ ăn vặt mà các bạn có sẵn trong nhà đi, mà chỉ là không để nó trong tầm mắt của các bạn nữa thôi. Thì nếu như mà không có các cái loại đồ ăn vặt không lành mạnh như thế, khi đói chúng ta có thể tìm đến những cái loại đồ ăn vặt lành mạnh hơn, tốt hơn cho sức khỏe và còn giúp các bạn giảm cân nữa. Có thể kể đến như là các loại hạt này, thì có hạt hạnh nhân này, hạt óc chó này, hạt điều này, rất là nhiều các loại hạt. Hoặc là sữa chua Hy Lạp này, sữa này, trứng này, hoa quả nữa. Điều thứ 6 đó là các bạn không nên ăn vặt khi các bạn đói. Bởi vì là thường những cái đồ ăn vặt ấy, nó có những cái lượng calo rất là cao, và chỉ cần 2 gói bim bim như vậy là đã bằng một lượng calo của một bữa chính rồi. Vậy mình thường ăn gì khi đói để không cảm thấy cồn cào? Một cái tips mà có thể coi là không healthy mấy của mình đó là mình sẽ ăn kẹo cao su mỗi khi đói. Bởi vì là khi mà mình ăn kẹo cao su ấy, mình cũng cảm nhận được cái vị ngọt ngọt. Và dần dần khi mà như thế thì mình sẽ thay đổi được hoàn toàn cái thói quen ăn vặt của mình luôn. Nếu như mà các bạn không thích ăn kẹo cao su thì các bạn hoàn toàn có thể thay thế bằng những cái đồ uống không calo như là cà phê này hoặc là trà này, thì sẽ lấp đầy được cái khoảng trống trong bụng của bạn. Điều thứ 7 mà mình làm để giảm cân đó chính là uống một cốc giấm táo mỗi buổi sáng trước khi ăn sáng khoảng 30 phút. Thì giấm táo thì rất là nổi tiếng trong việc giảm cân rồi đúng không nào? Trong giấm táo có một cái chất gọi là axit acetic, thì cái chất này sẽ giúp thúc đẩy cái quá trình tiêu hóa của bạn này và đánh tan cái mỡ thừa trong bụng của bạn nữa. Vậy mình đã sử dụng giấm táo như thế nào để giảm cân? Mình uống vào buổi sáng, thường là trước bữa ăn khoảng 30 phút. Những gì bạn cần là một cốc nước lọc này và 3 thìa giấm táo, không cho thêm đường nhé.
Nếu như bạn cảm thấy quá khó uống thì có thể cho thêm một thìa mật ong, khuấy đều rồi uống luôn. Lưu ý, không nên uống quá 3 thìa giấm một ngày và không nên uống trực tiếp nhé, vì như thế có thể làm bỏng rát cổ. Điều thứ 8 mà mình đã làm và áp dụng thành công để giảm cân, đó là mình đã tránh sử dụng đường nhất có thể trong các bữa ăn của mình và mình thay thế bằng những chất tạo ngọt tự nhiên. Nếu như bạn nào mà muốn giảm cân thì tốt nhất là đường không nên nằm trong từ điển của các bạn, bởi vì như các bạn biết đấy, đường thì không tốt cho sức khỏe, bởi vì là đường là một loại năng lượng rỗng và mặc dù cái lượng calo của nó thì rất là cao nhưng mà nó hoàn toàn không có chất dinh dưỡng gì cả. Chính vì vậy thì mình sẽ thường thay đường bằng những loại tạo ngọt tự nhiên, ví dụ như là mật ong này. Mật ong thì rất là tốt cho sức khỏe rồi đúng không? Các bạn có thể dùng mật ong để hòa với nước chanh này, dùng mật ong để làm bánh này. Hoặc là các bạn cũng có thể dùng nho khô. Nhưng mà bởi vì nho khô thì có một cái lượng calo rất là cao, nên là mỗi một lần mà mình sử dụng thì mình chỉ sử dụng một nắm nhỏ thôi nhá. Và cuối cùng thì các bạn cũng có thể sử dụng hoa quả hoặc là rau củ tự nhiên khi mà nấu canh này. Ví dụ như là khoai tây này hoặc là củ cải thì cũng giúp cho cái canh của bạn ngọt hơn mà không cần sử dụng đến đường đấy. Điều thứ 9 mà các bạn cần phải làm khi giảm cân đó chính là check lượng đồ ăn mà các bạn nạp vào và lượng calo mà các bạn tiêu thụ. Thì ai mà giảm cân cũng biết rằng là khi mà mình muốn giảm cân thì cái lượng calo mà mình nạp vào phải thấp hơn cái lượng calo mà mình tiêu thụ hàng ngày, đúng không? Thì một tips của mình đó chính là để mà check được cái lượng calo mà mình ăn hàng ngày thì mình sẽ dùng một cái app, đó là app MyFitnessPal. Thì ở cái app này mình sẽ để một cái màn hình ở đây nhá, để cho các bạn có thể theo dõi. Thì ở cái app này nó sẽ hướng dẫn các bạn cách để các bạn check được lượng calo ở trên những cái mà mình ăn hàng ngày. Ví dụ như mình có một cái gói bim bim, thì ở trên cái gói bim bim này mình chỉ cần scan cái code của cái bim bim này thì nó sẽ hiện lên ở trên đây bao nhiêu lượng calo ở trong một gói bim bim này, những cái thành phần có trong gói bim bim này, chất béo, đạm, protein, các thứ. Còn để mà check được cái lượng calo mà mình tiêu thụ đi cái lượng calo mà mình tập thể dục rồi thì mình đi lại mình tốn được bao nhiêu calo, thì mình sẽ thường đeo một cái đồng hồ Apple Watch của mình để check xem là một ngày thì mình đã tiêu thụ được bao nhiêu lượng calo nhá. Điều thứ 10 mà mình làm để giảm cân thành công đó chính là mình ăn đầy đủ chất. Có rất là nhiều bạn khi mà giảm cân thì thường có suy nghĩ rằng là không nên ăn tinh bột để giảm cân. Và mình nghĩ rằng là cái phương pháp này thì nó không thực sự tốt cho sức khỏe đâu. Bởi vì cá nhân mình đã cũng từng thử qua cái phương pháp này rồi. Một vài hôm đầu thì thấy cơ thể nhẹ đi trông thấy, soi gương thì thấy mình gầy đi trông thấy. Nhưng mà khoảng được hơn một tuần thì bắt đầu thấy chóng mặt này, rồi cơ thể nó chậm chạp hơn, nó không được linh hoạt như khi mà mình nạp đầy đủ tinh bột nữa. Vậy nên là một cái tips của mình cho các bạn muốn giảm cân đó chính là mình hãy đổi từ tinh bột xấu qua tinh bột tốt. Tinh bột tốt là gì? Tinh bột tốt là một cái tinh bột mà nó sẽ tiêu hóa chậm hơn trong cơ thể của bạn. Ví dụ như là khi mà bạn ăn một bát cơm gạo lứt thì các bạn sẽ cảm thấy no lâu hơn, ăn từ buổi trưa mà sẽ no đến tận buổi tối luôn. Chứ không như kiểu là khi mà các bạn ăn một bát cơm gạo trắng thì nó sẽ chỉ cầm khoảng 1-2 tiếng thôi là các bạn đã đói trở lại rồi. Ok, các ví dụ về tinh bột tốt mà có thể kể đến như là khoai lang này, yến mạch này, gạo lứt này, bánh mì nguyên cám. Thì các bạn có thể dùng những cái loại tinh bột này và thay thế cho cơm gạo trắng trong các bữa ăn hàng ngày nhé. Điều tiếp theo mà mình làm đó là chia nhỏ các cái bữa của mình ra và mình không bỏ bữa. Thì một cái tips của mình là thay vì một ngày mình ăn 3 bữa thì mình đã chia đều thành 5 đến 7 bữa. Và các bữa thì thường cách nhau từ 3 đến 4 tiếng. Khi mà mình thử phương pháp này thì mình cảm thấy là mình không còn bị đói giữa các bữa nữa, bởi vì là mình được ăn nhiều hơn, đúng không? Và ngoài ra thì bởi vì là các cái bữa ăn nhỏ này có thể thay đổi tùy theo sở thích của bạn, nên là nó sẽ cung cấp cho bạn đủ chất và đủ năng lượng hơn, và nó sẽ không kiểu bị vắt kiệt dạ dày nữa ấy. Các bạn tuyệt đối không được bỏ bữa khi giảm cân nhá, bởi vì là khi mà các bạn bỏ bữa thì thường là các bạn sẽ có xu hướng mà tìm đến những cái đồ ăn vặt, mà đồ ăn vặt thì có calo cực kỳ cao. Điều tiếp theo mà mình làm đó là thay đổi loại dầu ăn. Từ dầu ăn thực vật thông thường thì mình sẽ thay đổi nó thành những cái loại dầu như kiểu là dầu ô liu này, dầu dừa này, hoặc là dầu mè nữa. Bởi vì những loại dầu này thì rất là tốt cho sức khỏe của các bạn.
Mình thì mình ưu tiên dầu ô liu nhất, bởi vì là với mình ấy thì dầu ô liu rất là dễ ăn, và hơn thế nữa thì nó có rất là nhiều vitamin và chất chống oxy hóa, giúp các bạn chống lại ung thư này, và còn rất là tốt cho làn da của các bạn nữa. Một lưu ý cho các bạn khi mà sử dụng dầu ô liu là một ngày mình chỉ sử dụng từ 2 đến 3 thìa thôi. Và khi mà mình sử dụng dầu ô liu thì mình cũng không nên đun quá lâu trong nhiệt độ cao, bởi vì như thế sẽ làm mất những cái chất dinh dưỡng tốt có trong dầu ô liu nha. Ăn theo thứ tự là một điều mình đã áp dụng rất thành công vào cơ thể mình để giảm cân. Thì như mình đã nói ở trên, thì trong một bữa ăn đầy đủ chất thì phải có chất xơ, chất đạm và tinh bột. Thì theo thứ tự mà mình ăn ấy, thì mình thường ăn canh đầu tiên này, sau đó thì mình ăn rau, và tiếp theo thì là thịt, cuối cùng thì mình mới ăn tinh bột. Thì mình sẽ có một cái đĩa như thế này. Thì ở đây mình sẽ có khoảng 50% là rau, 25% là chất đạm, có nghĩa là thịt, và cuối cùng là 25% là tinh bột. Thì các bạn có thể sử dụng cơm trắng hoặc là cơm gạo lứt. Ở đây mình sẽ sử dụng cơm gạo lứt. Điều tiếp theo mình áp dụng thành công đó chính là mình ăn chậm lại. Thì các nhà khoa học đã chứng minh rằng là một người mà ăn chậm thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến vóc dáng của người ta. Và nếu như mà bạn nhai từ 30 đến 40 lần trước khi bạn ăn thì sẽ giảm được một nửa lượng đồ ăn mà bạn tiêu thụ vào hàng ngày đấy. Thì tại sao mà chúng mình lại không ăn chậm lại nhỉ? Bởi vì ăn chậm lại thì vừa giúp chúng mình có thể giảm cân, mà mình vừa có thể cảm nhận được cái hương vị của đồ ăn rõ hơn. Tips cho các bạn để ăn chậm lại đó là các bạn dùng đũa để gắp thức ăn chứ không dùng thìa. Ngoài ra khi ăn thì mình dành ra một khoảng thời gian dành trong ngày để ăn, chứ không phải là ăn rồi sau đó gấp gáp vì công việc. Và khi ăn thì mọi người ngồi thẳng lưng lên, hít thở sâu và ăn nha. Điều tiếp theo mà mình đã áp dụng thành công đó chính là mặc quần áo bó khi ăn. Có phải là nhắc đến đây thì rất là nhiều bạn suy nghĩ rằng là tại sao đã béo rồi lại còn phải mặc quần áo bó? Không phải là như thế thì nó sẽ lộ ra những cái lớp mỡ ở trên cơ thể mình à? Thì đúng rồi đấy. Bạn mặc quần áo bó để bạn có thể ý thức được rằng là mình béo và mình nên ăn ít lại. Hơn thế nữa, khi mà các bạn mặc quần áo bó để đi ăn thì các bạn sẽ biết khi nào để mà dừng lại, chứ mình sẽ không ăn cố nữa. Bởi vì khi mà các bạn mặc quần áo bó thì các bạn chỉ cần ăn no một chút thôi là các bạn đã thấy là cái bụng của mình, cái quần của mình nó khá là chật rồi. Nhưng mà khi mà các bạn mặc một chút áo rộng ấy thì các bạn sẽ cậy là cái áo rộng này nó sẽ che hết cái bụng to của mình đi, nên là mình cứ ăn thôi, lo gì đúng không? Ok, có một điều rất quan trọng mà khi các bạn muốn giảm cân các bạn có thể làm, đó chính là các bạn sẽ thay đổi những cái kích cỡ của những cái bát đĩa mà các bạn sử dụng trong những cái khẩu phần ăn hàng ngày nhá. Ví dụ như bình thường các bạn sử dụng một cái bát to thì bây giờ mình hãy đổi nó thành một cái bát nhỏ hơn. Ví dụ như bình thường các bạn sử dụng một cái đĩa to thì bây giờ có thể đổi nó thành một cái đĩa nhỏ hơn. Cá nhân mình ấy, khi mà mình ăn thì mình không muốn để thừa lại đồ ăn ở trên đĩa. Chính vì vậy khi mà sử dụng một cái đĩa nhỏ hơn thì mình hoàn toàn vẫn có thể ăn sạch cái đĩa đấy luôn. Nhưng mà những cái lượng calo ở trong cái đĩa nhỏ này thì chắc chắn là sẽ ít hơn ở trong cái đĩa to. Và điều này sẽ giúp bạn giảm cân rất nhiều đấy. Một tips tiếp theo ở đây cho các bạn muốn giảm cân mà không cần phải làm gì nhiều, đó là khi mà mình đi siêu thị ấy thì mình ghi lại những thứ mà cần thiết. Thì sau đấy khi mà mình đến siêu thị mình chỉ mua đúng những thứ mà mình đã ghi lại thôi. Có bạn nào ở đây mà con mắt to hơn cái bụng như mình không? Bởi vì ấy là thường khi mà mình nghĩ trong đầu là mình chỉ cần mua 3-4 thứ thôi, nhưng mà khi mà mình ra đến siêu thị thì mình mua đến hàng tỷ thứ không cần thiết, nhất là đồ ăn vặt luôn ấy các bạn ạ. Giải pháp cho các bạn đó chính là trước khi mình đi siêu thị hoặc là đi chợ thì mình sẽ ghi lại những thứ mình cần thiết nhá. Và khi ra đến siêu thị thì mình chỉ mua những thứ mà mình đã ghi lại thôi. Ngoài ra thì mình không mua thêm những đồ không cần thiết, vì điều này sẽ giúp mình vừa tiết kiệm chi phí cho cuộc sống hàng ngày này, lại còn giúp mình giảm cân nữa đấy. Tại sao lại không làm nhỉ? Một tin vui cho những bạn siêu lười và vẫn muốn giảm cân nhé. Đó là nghiên cứu đã chỉ ra rằng là những người mà thức khuya ấy, thì thường có xu hướng là dễ bị béo phì hơn là những người mà có thói quen ngủ, nghỉ ngơi lành mạnh.
Ngoài ra là ngủ sớm thì sẽ giúp bạn tránh cái tình trạng là bị đói vào ban đêm. Mà thường bị đói vào ban đêm thì bạn sẽ bò đi kiếm những cái đồ ăn vặt ấy, mà ăn đêm thì cực kỳ béo luôn. Vậy nên là đi ngủ sớm nha. Một tips cho các bạn muốn ngủ đủ mà vẫn muốn giảm cân, đó chính là ngủ trong phòng tối này, có nhiệt độ điều hòa mát này, và mình tránh các thiết bị điện tử ra nhé. Có một điều mà mình đã làm được mà cho đến bây giờ mình phải cảm ơn bản thân mình rất là nhiều luôn. Đó là Mình đã phải nhắm mắt và unfollow những cái trang về đồ ăn này, những cái trang mukbang này, những cái trang ASMR ở trên YouTube. Bởi vì là khi mà mình xem những cái trang đấy thì mình cảm thấy rất là đói, miệng mình lúc nào cũng kiểu đầy rớt rãi, xong rồi mình bắt đầu không chịu được và bắt đầu mình đứng dậy lết xác đi và lấy đồ ăn vặt, vừa ăn vừa xem những cái video đấy luôn. ok, vậy giải pháp cho các bạn là gì? Đó là các bạn hãy nhắm mắt một lần, unfollow tất cả những cái trang về đồ ăn đấy đi, và thay vào đó thì mình hãy follow những cái trang mà liên quan đến tập gym này, những cái trang mà nấu ăn lành mạnh này, những cái trang mà có thể truyền cho mình những cái cảm hứng tích cực. Thì cá nhân mình có một vài cái trang mà mình đã follow từ rất lâu rồi mà đã truyền lại cho mình rất là nhiều động lực. Đó chính là chị Hana Giang Anh này, Chloe Tinh này, hoặc là chị Amy Wong cũng đã truyền cho mình rất nhiều cảm hứng để giảm cân đấy. Điều tiếp theo mà mình đã làm để giảm cân đó chính là tập luyện. Thì như các bạn đã biết, nếu mà mình muốn giảm cân thì tập luyện và ăn uống luôn đi kèm với nhau, đúng không? Thì theo như nghiên cứu, khi mà bạn muốn giảm cân thành công, tập luyện sẽ chiếm đến 30%, còn lại là ăn uống chiếm 70%. Nghe con số 30% thì có vẻ là khá là ít, nhưng mà tin mình đi, về lâu về dài thì nó sẽ rất là giúp ích cho cơ thể các bạn. Sẽ giúp bạn có một cơ thể khỏe khoắn hơn này, săn chắc hơn này, dẻo dai hơn. Và con gái chúng mình thì ai mà chẳng muốn có vòng 1 và vòng 3 săn chắc, đúng không? Chứ không thể nào mà mình muốn kiểu gầy xong rồi nó chỉ là một đường thẳng ấy. Trông như thế nó rất là chán. Điều tiếp theo mà các bạn cần phải làm để giảm cân đó chính là hãy chọn ra một môn thể thao mà mình yêu thích và kiên trì với nó. Có một cái lịch tập cụ thể. Thì nhiều bạn có nghĩ rằng là tập tạ không phải là một bộ môn yêu thích của các bạn ấy. Thì tại sao chúng mình không chọn những cái môn thể thao khác mà chúng mình hoàn toàn có thể vừa cảm thấy thoải mái khi tập luyện mà vừa có thể giảm cân được? Một vài những cái ví dụ về những cái môn thể thao khác, như ví dụ như kiểu là tennis này, đạp xe này, bơi lội này, chạy bộ này. Tất cả những cái bộ môn này đều có thể giúp các bạn giảm cân được nha. Ví dụ của bản thân mình thì mình sẽ đi tập tạ và mình sẽ có một cái quyển sổ để ghi lại những cái ngày tập của mình. Thì ví dụ như là thứ 2 mình tập tay, thứ 3 mình tập chân, thứ 4 mình tập bụng. Mỗi ngày mình sẽ tập một phần trên cơ thể của mình và mình sẽ ghi lại một quyển sổ để mình có thể theo cái quy tắc đấy và mình sẽ kiên trì với nó nha. Điều tiếp theo mà mình đã làm để giảm cân thành công đó chính là mình mua thêm quần áo tập để như là một cái động lực cho mình để mình đi tập nhiều hơn. Thì như các bạn đã xem ở những cái video trước của mình ấy, thì thấy được rằng là mình có rất là nhiều quần áo tập, đúng không? Mình cảm thấy rằng đây là một cái khoản đầu tư xứng đáng nhất từ trước đến giờ mà mình đầu tư. Tại sao mình lại đầu tư vào quần áo tập? Khi mà các bạn có những cái bộ quần áo tập chất lượng ấy thì mình sẽ cảm thấy như kiểu là mình được tiếp thêm năng lượng. Và một cái tip cho mình ấy là mình sẽ để sẵn quần áo tập trước khi mà mình đi tập ra. Thì khi mà mình mặc cái bộ quần áo tập tí vào rồi ấy, mình sẽ cảm thấy cơ thể nó năng động hơn, nó sảng khoái hơn. Và cứ thế thì mình đi tập thôi chứ mình không kiểu bị lười nữa. Thì một vài những cái hãng quần áo tập mà mình hay mua có thể kể đến như là Gymshark này, Lululemon này, và Athletic nữa. Thì mình sẽ để link ở bên dưới cho những bạn nào cần nhé. Thì làm gì cũng vậy, người ta thường có câu là nếu muốn đi nhanh thì đi một mình, nhưng mà nếu muốn đi xa thì phải đi cùng nhau. Thì trong cái hành trình giảm cân của mình ấy,
thì mình luôn có những người bạn đồng hành cùng mình. Thì nếu như mà các bạn đã xem những cái video trước đấy của mình thì các bạn cũng biết được rằng Thư và Khôi là hai người bạn rất là thân của mình. Và chúng mình luôn có mặt cùng nhau trong mọi chặng đường luôn, nào là học tập này, tập luyện này, ăn uống. Hai đứa nó đã cho mình rất là nhiều lời khuyên trong quá trình giảm cân của mình. Khi mà mình kiểu mình muốn ăn cái gì dã man, mình muốn ăn ơi là muốn ăn luôn ấy, thì chúng nó bảo không được, mày đang giảm cân cơ mà. Hoặc khi mà mình lười tập thì chúng lại bảo thôi tập đi, mày sắp giảm được cân rồi, trông mày gầy đi rồi đấy. Để nói về mình của ngày hôm nay thì mình thực sự muốn shout out cho hai đứa bạn của mình, Thư và Khôi, vì nhờ có hai đứa nó mà mình mới có được ngày hôm nay. Mình đã giảm cân thành công. Nguyên tắc tiếp theo của mình để giảm cân thành công đó là mình luôn có một ngày tự thưởng cho bản thân trong quá trình giảm cân của mình. Nghe thì có vẻ rất là vô lý nhưng mà thật ra thì rất là thuyết phục đấy. Bởi vì làm gì có ai mà có thể giảm cân mãi trong một khoảng thời gian dài mà không chán, đúng không? Vậy thì quy tắc của mình đó là mình sẽ có 3 bữa tự thưởng cho bản thân trong vòng 1 tuần. Không nhất thiết là 3 bữa này phải trong một ngày, nhưng có thể rải rác đều ra thành 3 bữa trong 1 tuần. Thì mình có thể để một bữa ở đầu tuần này, một bữa ở giữa tuần này và một bữa ở cuối tuần nữa. Thì như vậy nó sẽ luôn luôn là cái động lực cho bạn. Vì mỗi khi mà bạn cảm thấy ăn kiêng quá là khổ đi, bạn nghĩ rằng thôi cố lên, đến ngày mai thôi là mình được tự thưởng cho bản thân rồi, đến ngày mai thôi là mình sẽ được ăn hamburger rồi, cánh gà rán, khoai tây chiên, đúng không? Cố gắng lên nhá, bởi vì mình sẽ có một ngày tự thưởng cho bản thân mình đấy. Điều cuối cùng mà các bạn cần phải làm đó là không bao giờ được bỏ cuộc. Nghe thì có vẻ khó đấy, nhưng mà nếu như mà các bạn bỏ cuộc ấy thì có nghĩa là các bạn đã chịu thua trước bản thân mình rồi. Nhiều khi mình cũng muốn bỏ cuộc lắm, nhưng mà mình trong đầu lại có một cái suy nghĩ rằng là chẳng lẽ mình lại chịu thua trước cái đẹp hay sao? Chẳng lẽ giới hạn của mình nó lại chỉ ở đây hay sao? Mình chỉ cần cố gắng thêm một chút nữa là mình có thể vượt qua cái giới hạn của chính bản thân mình rồi, đúng không? Vậy thì tại sao mà chúng mình không thử cố thêm một chút nữa? Phải cố nữa thì chúng mình mới biết được giới hạn của chúng mình ở đâu, đúng không? Đừng bỏ cuộc nhá. Bởi vì chỉ có khi cố gắng thì bạn mới biết được giới hạn của bản thân của mình ở đâu. Mà không ai là có giới hạn cả. Bởi vì giới hạn là do chính bạn đặt ra đấy. Vậy nên hãy cố gắng hơn nữa nhé. Vậy là đã kết thúc tần tật tất cả những cái tips hay ho mà mình đã học được và áp dụng cho bản thân mình để giảm cân thành công rồi. Mình sẽ luôn là một người bạn ở đây để chia sẻ với các bạn về quá trình giảm cân của mình. Nếu mà có thắc mắc gì thì các bạn hãy comment ở bên dưới nhé. Mình sẽ đọc và sẽ trả lời sớm nhất có thể. Nếu như các bạn thích video này thì hãy like, share và subscribe nha. Video cũng đã dài rồi, mình sẽ dừng ở đây thôi. Hẹn gặp các bạn ở video sắp tới nhé. Chúc các bạn một ngày tốt lành. Bye!